Cậu à? Cậu sao vậy Cherry? Tôi cảm thấy có điều gì đó không ổn. Tôi thấy có điều gì bất thường đâu. Chắc là do tớ mệt quá nên là sinh ra ảo giác thôi. Thế thôi, cậu đi nghỉ đi. Cherry, có chuyện gì vậy? Vừa có một tên zombie trà trộn vào đây để ám sát chúng ta. Có chuyện đấy sao? Đúng vậy, nhưng tớ đã tiêu diệt hắn rồi. Cậu nghĩ ai có thể làm ra việc này? Tớ cũng không biết nữa. Bà trùm, thì ta chính là bà. Chúng mày giỏi lắm, nhưng chúng mày không thoát khỏi tay của tao được đâu. Bà hãy đợi đấy, chúng tôi sẽ đến tiêu diệt bà. Tao sẽ đợi chúng mày. Đi thôi Candy, chúng ta không thể để cho bà ta lộng hành như vậy đâu. Gì vậy? Ôi, tôi định做gì ạ? Mày còn chờ gì nữa? Mau giết chúng nó đi. Mày nó mỏi ghê à? Này, ta sẽ cho mày lên được. Sau đó, cậu sẽ bắt con chuột. Được rồi, cậu hãy cẩn thận nhé.
phải hỏi. Cứ đi đi, rồi cô không biết. Đi.